phảng lời kinh quyển mõ chuông. Ngân nga thôn xóm thân thương hiền hòa, ân sâu chan chứa mọi nhà, tỏa sen tỏa ngát quê ta ánh vàng. Mừng rỡ y vội cùng thầy đón vượt đức thế tôn vô lượng vô biên y. Phật về người tại mái đơn sơ quê nhà y. Lời lung linh tháng thế Phật trên đi tòa sang ánh đạo vàng. Hôm xóm mỹ dày kỷ niệm vui, Phật tử muôn nơi bên thầy hôm sớm tiếng kể lời kinh nối chan hòa cầu phúc cho dân. Xóm làng vui lại ấm y êm hơn dưới ánh vàng đào thiên y. Thầy về quê hương đi vui sống bên mẹ dưới hiền dưới bóng nguyên già. Tạm khác ý ai tháng năm qua cất bước xa quê tâm tư học đạo bóng mẹ rời xa lưỡi lao điều chữ hiếu không lo tròn. Nay về bên mẹ sớm đi hôm nó đỡ đầm đi chăm nom